Tờ quạt khơi nhà chân chân gật này à. Một cháu mau giờ tao không này. Man phi à? Trái phi phong. Nếu tranh tao lấy ra đâu nào. Phi phong chạm mà nó còn coi chậm phi nhé. Vâng. Và hai nhông ăn không ai thì bao tiền nữa nha. Hai nhông tiền chậm.
ต้องkhông đi ăn cay như vậy anh ấy con tắt máy mà không mấy cái sữa đây con còn sữa bao và mà mua nó cả có bây giờ làm gặp cao đây con phải Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.